là 5 giờ sáng, mọi người chuẩn bị xuất phát lên đường. Anh em đã dậy từ lúc 4 giờ. Và từ từ rời bến cũng là lúc chúng tôi đón mặt trời lên. Đạp xe vào buổi sáng sớm, không khí rất là mát và dễ chịu. Từ Cù Lao Hòa Minh chúng tôi đón phà sang Mỹ Long. Đường đến bến phà đông với các bạn. Trời hiện nay đang làm mây đen phía trước. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV. Và đây là buổi sáng tại Cù Lao Dung. Sáng sớm hôm nay thì chúng tôi tiếp tục hành trình. Mọi người đang dậy sớm. Mọi người đang ở trong khu Sân Tiên Farmstay. Ở đây thì là một khu mới làm, nên là có vẻ mọi thứ còn chưa hoàn thiện lắm. Nhưng mà khu ở thì rất là đẹp, phòng ở rất ok các bạn ạ. Và bây giờ là buổi sáng, chúng tôi đặt xe từ Cù Lao Dung sang Trần Đề. Các bạn có thấy hai bên đường rất đẹp không ạ? Khung cảnh còn rất thiên nhiên, ít nhà dân ở. Đặt xe rất là thoải mái. Và con đi làm này. Chuối, cây, hoa. Ở đây chúng ta đặt qua chợ An Thạnh Nam, một trong những chợ của Cù Lao Dung. Giờ đây chúng ta đã đến được bến đò Nông Trường, để sang bên kia là Trần Đề các bạn ạ. Đò kênh Ba Rạch Tráng, và chúng tôi đang thấy chiếc đò đang từ từ đến với bến Nông Trường. Đây là một trong những cái bến đò đi sang Trần Đề từ Cù Lao Dung. Vì không mua được vé tàu đi Côn Đảo nên đoàn chúng tôi đã chia tay nhau. Hiện tại thì tôi một mình đi qua phà kênh Ba để qua bên kia cảng tìm mua vé vớt. Còn nhóm 4 anh em còn lại thì đã ở lại chơi ở Cù Lao Dung. Đây, phía này là cửa Trần Đề, cửa biển cuối cùng trong hành trình này. Ở đây chúng ta sẽ thấy được cái cửa biển Trần Đề, một trong 9 cửa sông của sông Cửu Long. Và hiện tại thì cái dòng Ba Thác đã thu hẹp lại, thì còn 8 cửa. Đây là cửa cuối cùng. Và chúng ta đi từ Sài Gòn xuống đây thì đã là cửa cuối cùng để đưa chúng ta đến với cảng Trần Đề. Rồi, chiếc xe đã được đi qua Côn Đảo, rất là vui. Bây giờ tàu đã chuẩn bị rời bến cảng Trần Đề, đưa chúng ta đến với Côn Đảo. Và bây giờ tàu đã xuất bến. Từ đây thì chúng ta có thể nhìn thấy được cảng Trần Đề bắt đầu lùi lại phía xa xa. Còn bên này là Cù Lao Dung. Bên này là bến đò kênh Ba, Cù Lao Dung. Chuẩn bị từ từ ta rời cửa sông. Và đây là cái đoạn mũi cuối cùng của đảo của Cù Lao Dung. Sau khi rời hành trình này thì chúng ta sẽ bắt đầu lướt sóng ra biển và tiến tới Côn Đảo. Ở đây chúng ta thấy mấy cái đáy ngoài khơi này. Sóng và gió hơi lớn. Cái này ra đảo chắc là sóng hơi bị lớn đó. Ở đằng xa kia mình vẫn thấy được cái nhà máy điện mặt gió. Mọi người đang ngồi ở ngoài bon tàu. Hôm nay sóng lớn nên là rất là nhiều người bị ói. Sóng rất lớn, và mùa này thì biển Tây Nam biển động.
giờ đoàn thuyền đã bắt đầu vào bến. Tàu đã đến cảng Bến Đầm. Đây tàu đang vào cảng Bến Đầm. Rất lâu rồi mình mới trở lại Côn Đảo. Ở đây có một chiếc tàu Super Đông ngày mai chiều nay sẽ trở về. Hiện tại tàu đang cập bến. Mọi người đang xanh ảnh đẹp trên tàu. Tàu đã cập bến đập. Giờ chúng ta sẽ đạp xe đạp đi về trung tâm. Du khách bắt đầu xuống tàu thăm đảo Côn Đảo. Mọi người vẫn đang xuống tàu. Hành khách vẫn đang xuống tàu và xe đạp của mình nó đang ở khoang giữa đây. Các anh tí xíu nữa khách xuống hết thì các anh sẽ dắt xuống. Hiện tại khách đến bến tàu và đón xe điện đi về. Và kia rồi, chiếc xe đạp mình đang ra khỏi rồi. Rồi, giờ anh chuyển xuống. Hay quá anh ơi. Dạ, cảm ơn anh ạ. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn anh ạ. Rồi, xe đạp đã an toàn đặt chân lên Côn Đảo. Bây giờ mình đang đạp xe về lại trung tâm. Cảng Bến Đầm đang sửa chữa nên là đang làm các bạn. Trên đường đạp từ cảng Bến Đầm về thì mình đang đi qua mũi Cá Mập. Và đây là con đường trên đảo. Trên đảo cũng có khá gì cũng dốc để chúng ta sâu dốc vào. Đảo Côn Đảo hay đảo chính là Côn Sơn, nghĩ là một trong những nơi thú vị để đạp xe đạp. Với những con đường ở đây có đủ địa hình, từ đồi dốc đến những con đường bành và những cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp để mà chúng ta có thể vừa đạp vừa ngắm nhìn. Nếu có dịp cơ hội thì bạn hãy mang xe đạp ra Côn Đảo đạp, hoặc là có thể thuê xe đạp ở đây. Nếu mà muốn không cần đi xe của bản thân thì chúng ta có thể thuê xe ở Côn Đảo để đạp.
Các bạn thân mến, tôi đang đạp xe trong vườn quốc gia Côn Đảo. Và đây là tuyến đường phía tây bắc đảo. Hiện nay thì mình vừa đạp lên một cái dốc rất là cao đi qua cửa của vườn quốc gia. Bây giờ là mình đạp ven trong đường tây bắc. Đây là con đường tây bắc của đảo Côn Đảo. Con đường sẽ ngang qua những cái vách núi. Ở vị trí này chúng ta đang thấy bên kia là hòn tre nhỏ. Rồi nếu mà đi thêm một tí nữa bên này là hòn tre lớn. Đây là những cái hòn gần ven ven đảo Côn Sơn. Trời đang làm mưa các bạn ạ. Và phía này chúng ta có thể quan sát thấy đây là cái bãi đầm trầu. Mình đã từng nhiều lần ra tắm biển. Và đây là vị trí đứng nhìn từ trên đài quan sát. Bên này là hòn bà này. Bên kia hòn tre lớn này. Các bạn thân mến, chúng ta có thể quan sát thấy một cái cung cua rất là đẹp ở những vị trí cung đường Tây Bắc. Nhưng mà đây cũng là những cái tuyến đường đi rất là nguy hiểm. Thì các bạn khi mà đi những con đường này thì cũng nên cẩn thận. Chúng ta có thể thấy đây là hòn tre lớn này. Đây là hòn tre nhỏ này. Rất là nhiều view đẹp các bạn. Chào các bạn đến với trời chiều Côn Đảo. Chiều nay thì trời làm mây mưa. Các bạn có thể thấy là hiện tại là mây rất là nhiều. Tuy mưa lớn và gió mây như thế nhưng mà biển vẫn rất là xanh các bạn ạ. Đó là điều đặc biệt ở Côn Đảo. Hiện nay thì trời đang làm mưa rất lớn các bạn ạ. Mưa mù mịt khắp nơi, mai bắt đầu bao trùm trên đường về. Sau một ngày vượt qua Côn Đảo thì bây giờ xe mình đã vô nhà cho nó nghỉ ngơi, còn mình đi xem đá bóng.